Rồi, Subscribe ok, now. hello mọi người. Và bây giờ trong cái video này thì để tiếp nối những cái thay đổi của update 1.2 và hoàn thiện thêm những cái hệ phái mà chúng ta còn thiếu ở cái video trước, thì trong cái video này Leo sẽ chia sẻ với các bạn những điều mà Leo biết về những cái thay đổi cho quạt dù hưu và quạt dù công. Ok ha, cái video này chỉ có quạt và dù thôi, và chúng ta sẽ nói về cả healer và cả DPS luôn trong cả một cái video dành riêng cho quạt và dù. Ok ha, rồi. Thì cái đầu tiên á là chúng ta sẽ nói đến healer đi. Thay đổi đầu tiên là mình nói về Inner Way đi ha. Restoring Blossom của healer thì nó có cái thay đổi về breakthrough. Tier 2 của Restoring Blossom bây giờ sẽ tăng skill by attack. Lúc trước thì tăng HP, bây giờ thì tăng skill by min skill by attack. Rồi, cái thứ hai là cái thay đổi Inner Way về Royal Remedy, thì cái này mới là cái thay đổi lớn nè. Royal Remedy thì thay đổi đầu tiên là tier số 2 là mình sẽ tăng crit rate. Crit rate đối với healer nó không chỉ có tác dụng gây sát thương mà nó còn có tác dụng tăng lượng máu hồi phục nữa. Healer trong Weapon Mid khi hồi máu các bạn vẫn có thể crit, và crit khi hồi máu thì các bạn hồi nhiều hơn, giống như gây sát thương vậy thôi. Tier 6 của Royal Remedy thì bây giờ healer sẽ được giảm 20% sát thương từ tất cả mọi nguồn sát thương mà không phải là từ player. Nhưng mà phải xài Panacea Fan nha, là phải xài cái tâm pháp này, phải xài cái Inner Way này cùng với cái quạt. Rồi, nếu như mà bạn bị hạ gục thì ngay tại cái chỗ bạn bị hạ gục sẽ xuất hiện một cái Water Clone. Cái Water Clone này thì khi mà đồng đội của các bạn bước vào thì họ sẽ nhận được một cái skill để hồi sinh bạn. Và cái hồi sinh này thì nó không tốn số lần hồi sinh của team. Lúc trước khi mà chúng ta đi Sword Trial hoặc là Hero Realm thì healer mà chết là chắc chắn phải đánh lại rồi. Tại vì hầu như không có cách nào để cứu được hết. Giả sử là trong các thành viên trong team bạn không có ai bước vô được cái chỗ này để hồi sinh bạn thì sao? Lúc này là bạn sẽ hồi sinh bản thân mình. Một là bạn đợi 7 giây, hai là bạn sẽ tự hồi sinh mình. Khi mà bạn hồi sinh thành công thì cái cooldown của chiêu hồi sinh này nó sẽ là 120 giây. Và khi mà bạn hồi sinh thành công thì cái hiệu ứng giảm sát thương lúc trước nè, hiệu ứng giảm sát thương này nó sẽ bị biến mất trong 120 giây. Đồng nghĩa với việc là khi là bạn hồi sinh lại thì bạn sẽ hơi yếu một chút so với lúc đầu. Nhưng mà yes, cái hồi sinh đã là một cái rất là hay rồi. Cái thay đổi số 2 là thay đổi của dù. Dù heal lúc trước xài hơi khó, tại vì thứ nhất là cái chiêu quy của dù tuy là nó búp tăng sát thương cho team nhưng mà cái cooldown của nó đến 60 giây lận, và cái thời gian tăng sát thương có 8 giây thôi. Cái này đa số là các team dùng để burst dam. Khi mà con boss nó gục các bạn, khi mà cái thanh khí nó bị deplete thì đa số các healer sẽ đổi qua cái dù và sẽ đẩy cái quy một cái, và team sẽ có 8 giây để mà burst dam. Thì bây giờ chiêu quy của dù được buff lên khá là mạnh, thời gian cooldown được giảm một nửa luôn. Nó chỉ cần 30 giây thôi, hiệu ứng tăng sát thương thì tăng lên 20%, từ 15 lên 20%, và cái thời gian kéo dài thì nó được tăng từ 8 giây lên 12 giây. Trung bình là cứ mỗi 30 giây thì các bạn sẽ có 12 giây tăng sát thương trong nguyên một trận đánh luôn, chứ không chỉ burst dam khi mà boss gục nữa. Rồi, thêm một cái update khác cũng khá là hay của healer mà chúng ta có ở đây, đó là các bạn có thể thấy là với cái quạt ha, thì bây giờ chúng ta được tăng crit rate dựa trên Agi. Thì thêm một cái nữa để tăng crit rate cho các bạn, có thể thấy là cái đợt update này nó tăng các bạn cái khả năng buff rất là nhiều đúng không? Crit rate hết chỗ này tăng tới chỗ kia tăng. Ok, rồi bây giờ mình nói về update của quạt dù DPS. Update của quạt dù DPS thì nó rất là hay luôn, và nó làm cho quạt dù DPS bây giờ trở thành top tier DPS luôn. Bây giờ Leo đi dungeon mà với quạt dù DPS là đuối luôn, không có thể nào mà đu DPS lại được hết á. Tại vì sao vậy? Bây giờ là cái cách combo của quạt và dù DPS nó dễ hơn trước rất là nhiều. Đầu tiên mình sẽ nói về quạt trước đi ha. Mấy cái này là mấy cái mà Leo nghiên cứu được, cho nên là có thể nó chưa có chính xác hoàn toàn. Có gì các bạn bổ sung thêm giúp Leo nha. Rồi, đầu tiên thì cái Inner Way của quạt, cái tâm pháp chuột của quạt lúc trước các bạn để ý là cái tâm pháp này nó chỉ tăng physical attack cho bạn khi mà bạn airborne enemy thôi, khi mà bạn hất tung enemy thôi. Nhưng mà ở trên dungeon đi đánh boss thì làm sao mà hất tung?
đúng không? Cho nên bây giờ á, quạt dù DPS có một cái debuff mới, có một cái thuộc tính mới có thể add vào những cái đối tượng không thể bị hất tung là mấy con boss á, đó là Lingering Bone. Ok ha, rồi thì bây giờ á, cái hiệu quả tăng physical attack của tâm pháp chuột nó sẽ có tác dụng khi mà một là bạn hất tung đối thủ, và hai là khi bạn apply cái Lingering Bone này lên đối thủ. Ok ha, rồi như vậy thì bây giờ tâm pháp chuột không còn phế khi đi đánh boss nữa. Tại vì hồi đó đi đánh boss không ai xài hết, tại vì đâu có lý do gì để đâu xài, làm sao hất tung được con boss, đúng không? Ok, Lingering Bone là cái gì? Tức là những đối tượng nào mà bạn không hất tung được thì bạn sẽ apply debuff là Lingering Bone trên những cái chiêu thức mà vốn dĩ nó dùng để hất tung. Ví dụ là cái chiêu đánh thường của quạt mà bạn gồng á, bạn tụ khí á, thì bây giờ thay vì nó hất tung ha, thì với những đối tượng không thể hất tung thì nó sẽ có cái trạng thái Lingering Bone này. Ok ha, các bạn thấy ở đây ha. Thay vì nó hất tung thì nó không hất tung được thì nó sẽ là Lingering Bone. Vậy thôi. Rồi, như vậy thì bây giờ bạn chỉ cần combo quạt dù y như bình thường và cái tâm pháp chuột nó sẽ được kích hoạt, bởi vì không hất tung thì có Lingering Bone. Rồi, bây giờ cái chiêu special của quạt hay là cái chiêu C của Leo nè, đánh boss dễ hơn xưa rất là nhiều. Bởi vì là khi mà các bạn tiếp cận con boss thì các bạn sẽ ngay lập tức sử dụng mấy cái Pursuit Attack, là mấy cái chiêu đánh của special nè, đó mấy cái chiêu này nè là các bạn sẽ đánh được rất là nhanh. Hồi xưa thì các bạn đánh hơi khó, tại vì các bạn không hất tung được cho nên các bạn vẫn đứng ở dưới đất á. Các bạn đứng dưới đất thì làm sao mà các bạn đánh cái Pursuit skill lên con boss được, đúng không? Ok ha, cho nên là bây giờ là vì bạn apply được cái Lingering Bone, và cái Lingering Bone nó xem như là một cái hiệu ứng hất tung chỉ là trên đối tượng là boss thôi, cho nên bạn vẫn có thể apply mấy cái Pursuit Attack, là mấy cái này nè các bạn. Đó, bạn vẫn có thể apply mấy cái Pursuit Attack này lên đối tượng Airborne và Lingering Bone. Đó, cái việc đánh nhanh như thế này nè, hồi xưa bạn đâu có đánh nhanh được như vậy trên con boss đâu, làm sao mà bạn có thể làm được điều đó, đúng không? Bạn đâu thể nào mà hất tung con boss được, cho nên là bạn không, hầu như là bạn không thể xài cái này trên boss. Nhưng bây giờ thì bạn có thể rồi nha. Rồi, bây giờ nè, bạn xài cái chiêu C, bạn áp sát boss là nó sẽ là Lingering Bone. Thấy chưa? Đó là con boss nó sẽ rơi vào trạng thái Lingering Bone, và bây giờ bạn có thể ngay lập tức là bấm cái chiêu Heavy Attack để bạn xài mấy cái Pursuit Attack. Hồi xưa đấu được. Ok ha, lúc trước hoàn toàn không được, bây giờ thì được rồi. Đó, bây giờ bạn có thể xài mấy cái Pursuit Attack lên boss, tại vì bây giờ bạn tuy không hất tung được boss nhưng bạn có Lingering Bone. Ok ha, rồi sẵn nói đến cái Pursuit Attack thì chúng ta có thêm một cái hiệu ứng nữa, đó là nếu như đối thủ của bạn đã bị hất tung rồi thì bạn sẽ nhận một cái trạng thái gọi là Wind Rider. Và khi mà bạn đang Wind Rider mà bạn áp sát bằng C bạn áp sát bằng Special thì lúc này cái Pursuit Attack của bạn nó sẽ đánh 5 đòn, 5-6 đòn chứ không phải là 3 đòn nữa. Như vậy thì lúc trước là các bạn có thể apply cái Wind Rider bằng cách nào, là các bạn gồng cái Light Attack của quạt nè. Đó, các bạn đẩy cái Light Attack này đi thì đối tượng sẽ bị Airborne. Cái Leo đang nói cái bản cũ nha. Các bạn đẩy cái Light Attack này đi là đối tượng sẽ bị Airborne. Lúc đó bạn nhào cái C vô và bạn đập Pursuit Skill thì lúc này bạn sẽ đánh được 5 đòn. Đó, nhưng mà bây giờ thêm một cái kỹ năng nó có thể cho bạn cái trạng thái Wind Rider, đó là cái Quy của bạn. Đây, ok ha. Cái quy của bạn, cái tường gió của quạt bây giờ nó cũng cho bạn cái Wind Rider luôn. Đồng nghĩa với việc là bây giờ chỉ cần các bạn quy một cái, rồi các bạn áp sát một cái là các bạn đã có thể đánh được mấy cái đòn Pursuit rồi. Các bạn đánh được 5 đòn rồi. Thử nha. Quy. Rồi C. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok ha. Đó, dễ không? Như vậy thì bây giờ các bạn có hai cách để kiếm Wind Rider. Một là các bạn đẩy cái chiêu này, nhảy vô 1, 2, 3, 4, 5, 6. Đó, ok ha. Một là các bạn sẽ đẩy cái chiêu gồng của Light Attack để các bạn nhảy vô các bạn đánh 6 đòn. Hai là các bạn sẽ sử dụng Quy. Quy bây giờ nó cho các bạn Wind Rider luôn. Quy C đánh C về. Đó, ok ha. Rồi bây giờ thì các bạn có thể nhảy lên bắn dù.
Đó, thì cái cách combo này nó sẽ giúp cho bạn vừa tạo ra được cái tường gió để lấy cái buff tăng cái projectile damage. Cái projectile damage là tăng mấy cái sát thương mà cái dạng tia á. Lúc trước các bạn muốn bắn dù đao thì các bạn sẽ đặt một cái tường gió đúng không? Các bạn đặt một cái tường gió thì các bạn sẽ nhận được một cái buff để nó tăng sát thương của những cái projectile. Các bạn đặt cái tường gió đúng không? Thì các bạn đặt cái tường gió thì nó sẽ tăng sát thương của projectile là những cái kỹ năng mà nó bắn dạng tia á, tức là cái dù của bạn á. Thì bây giờ các bạn có thể phối hợp tường gió với pursuit skill nhanh hơn rất là nhiều, thấy không nè? Tường gió đá vô 1, 2, 3, 4, 5, 6 rút về. Rồi rút dù ra bắn luôn. Đó, ok ha. Bởi vậy bây giờ vô Dungeon combo DPS không lại quạt dù là như vậy á. Quạt dù cứ vậy sao chơi? DPS bây giờ vô DPS ngáp ngáp với quạt dù luôn. Ok ha, rồi. Thì đó là cái update rất là hay của quạt dù công. Rồi bây giờ nói về quạt rồi, bây giờ mình nói về dù. Ok ha. Dù bây giờ thì một cái update rất là kinh khủng luôn, đó là dù bây giờ có thể bắn lan. Hồi xưa dù bắn như là Gatling gun vậy ha, nhưng mà bắn có một mục tiêu thôi. Bây giờ dù bắn lan. Rồi bây giờ các bạn đọc cái skill là các bạn thấy ngay. Khi mà các bạn đang không ở trong arena mode nha, tức là non arena mode là ở bên ngoài đánh quái, đánh boss, đi tutorial, đi hero ram á, thì mỗi hai cái projectile, tức là mỗi hai cái tia bắn ra thì cái tia thứ ba, mỗi hai tia bắn ra thì cái tia thứ ba nó sẽ phát nổ về gây sát thương lên 3 mục tiêu lân cận. Ok ha, rồi các bạn cứ bắn như bình thường thôi. Đó, và các bạn có thể thấy là đó, mấy cái nó nổ bùm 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 bùm, mấy cái cánh hoa nó nổ bùm bùm ra đó các bạn. Đó là cái cánh hoa nổ ra cho cái tia thứ ba để nó gây sát thương lan ra cho các cái đối thủ kế bên. Bây giờ quạt dù công có AOE hẳn hoi. Ok ha, đó rồi. Rồi đó là những cái update mà Leo biết về quạt dù công và quạt dù heal và muốn chia sẻ với các bạn ngay lập tức, bởi vì nó quá là hay đi. Công nhận cái patch 1.2 này nó có quá nhiều thứ hay ho để chia sẻ với mọi người luôn. Và nó hầu như là nó thay đổi lối chơi của tất cả chúng ta, tất cả mọi đường luôn. Đại đao lên ngôi, vô danh thì chém đã hơn, không sợ hết endurance. Củ kiếm thì gây xuất huyết liên tục. Song đao thì có thể giữ phím để mà đánh liên tục, không cần mua nhiều con chuột nữa. Quạt dù heal á, thì bây giờ hồi máu nhanh hơn. Và quạt dù công thì bây giờ DPS quá đã luôn. Trời, ta nói bây giờ hướng nào cũng tuyệt vời hết. Hy vọng các bạn sẽ có những cái phút giây thoải mái và trải nghiệm cái hướng build quạt dù công và quạt dù heal của mình thật là vui nha. Cảm ơn các bạn rất là nhiều vì đã bỏ thời gian ra xem cái video. Nếu các bạn thích hãy để lại cho Leo một cái like và một subscribe. Hẹn gặp lại các bạn ở những video khác. Leo có cái tìm hiểu nào hoặc là Leo update được cái gì nóng hổi, Leo sẽ chia sẻ với các bạn ngay. Bye bye và chào tạm biệt mọi người nha.